trai sẽ mở tiệm spa mini này và sẽ chăm sóc lông lại cho bạn cún này nha. Trước hết thì chị sẽ gỡ những cái miếng xin gôm ở trên người của bạn cún trước nè. Xong sau đó chị sẽ sử dụng kéo và máy cắt tóc, máy tăng đơ tóc nè. Chị sẽ tỉa gọn bộ lông cho bạn cún này nha. Trước hết là chị sẽ chải cái bộ lông này lại cho nó được tơi và mềm ra cho dễ cắt nha. Bộ lông của chú cún có khác không nè? Đã trở nên gọn gàng hơn rất là nhiều rồi nè. Bây giờ chị sẽ đeo cho chú cún một cái nơ trông thật là xinh xắn nha. Và chị sẽ cho chú cún ăn một chút xíu đồ ăn nữa nhé. Nãy giờ chắc là cún con cũng đã đói rồi. Bây giờ chị sẽ cho cún con ăn hạt nha. Nhà bạn nào nuôi cún thì chắc cũng biết loại hạt này đúng không nè? Ui, chị thấy có mùi hơi thúi rồi. Bây giờ bạn cún đã đi ị mất tiêu rồi. Bây giờ chúng ta sẽ dọn dẹp chỗ này và cho bạn cún đi tắm rửa sạch sẽ lại nhé. Khi tắm xong rồi, chị sẽ cho chú cún một khúc xương để chơi nè. Và chị sẽ mặc cho chú cún một bộ đồ mới trước khi đi trở về nhà nhé. Vậy là chỉ có một tiệm spa mini rất là dễ thương đúng không nè? Và hẹn gặp các em ở video tiếp theo, chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Nếu các bạn yêu thích thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh